Hôm nay đứng trước tựa đúc mẹ cũng là ngày quan trọng của hai đứa. Hôm nay cảm ơn anh đã nhìn em và chịu đựng em. Những gì anh làm mẹ cho em luôn rất là tự hào. Mong rằng sau này hai đứa luôn hiểu nhau và bao dung cho nhau. Và hai đứa hãy cùng cố gắng. Em cảm ơn anh. Em yêu anh. Hôm nay là ngày 26 tháng 7 năm 2024. Cuối cùng thì sau bao nhiêu khó khăn thì cũng đã có thể được tổ chức hành lễ hôn phối, cũng như là sắp tới là sẽ tổ chức tiệc cưới ở nhà của em và nhà của anh. Nói chung là cũng do nhiều biến cố cho nên mình mới giờ đến giờ phút này, nhưng mà cuối cùng thì nó cũng là trong năm nay, năm 24, và hy vọng là khoảng thời gian sau này có thể là em cứ nóng tính của em thôi, nhưng mà anh sẽ vẫn chịu được những đứa em và cùng nhau cố gắng để mình đi lên chứ mình không có đi lùi. Cảm ơn em. Anh yêu em. Huỳnh Khánh Trần, Hằng Maria Badalena Jerome Ochi, Bình Ghi Rê Bờ Này, Đam Mơ Bờ Tô Rơ Cơi Bờ Này, Mau Tờ Lời Bồ Bồ Đà Bra Bồ Gô Ghi Mơ Bồ Màu Ô Bồ Màu Ô Lâm Tùy Chơ Lan Hà Điệp Rơ Cơi Bờ Này, Ghi Bờ Rập Bờ Khắp Rồng Bồ Phú Nào Rê A Măng A Bi Tờ Lời Hờ Điệp Ghi Mơ Mừng Răng Cha Mười Bồ Mừng Răng Cha Mười Bồ Ghi Bà Rập Khắp Hờ On Chờ Cá Tô A Nạ Ba Mừng Khoa Giang A Tê Đà Mơ Bà Tò Bà Vì Nhu Tùy Phèn Bồ Rịt Tô Hằng Khun Chù Nung Mơ Giang Mơ Gà Mời Bà Khắp Rom A Măng A Minh A Bi Tờ Lời Hờ Điệp Gà Mời Nun do cơ bình ghi kèn cơ con ca bơ tô rơ cơ bơ này ghi ma bè tơ ngăn gà hơ noa hàng bơ đà bè tơ lời ghi ư đọc ngọc a co bơi a nập hoa giang a tê hàng phun chân nụp mơ giang Cơ mời khắp hò chơ ca tu khăn áp dẹp rô ca hòn khắc chơ chơ ca tu ý Maria Magdalena Rokom Hachi Chin Benai Kao Hang Kao Quang Tốt Cho Chắp Hang Ít Cho Cơi Tờ Giang Cho Nơi Cho Lúc Hàm Hăng Cho Lời Cho Nắp Can Cho Nắp Lơm Lơm Dù Quam Quam Rau Rau Can Lơm Soi Phan Ít Kiang Khắp Hang Phơ Bút Phơ Dông Cho Ít Đáp Rời Kao Hà Dít Con Maria Magdalena và con Hồ Chi sẽ cả tụ về ý Luca Bình Thánh Trân chỉ cùng con ai con quan tổ chỉ chấp về ý mang tên lời chân nam ta cao tên nam lâm dục do tâm ra cao lâm soát ra việc càng khắp hàng phục vụ phần dồn về ý cho rời con Hồ Chi